Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật học. Đây là series Hiểu Đúng về Đức Phật. Series Hiểu Đúng về Đức Phật được biên soạn dựa trên hệ thống bài giảng nổi tiếng của Đại Đức Bhikkhu Bodhi, một trong những học giả và hành giả Phật Pháp nguyên thủy có ảnh hưởng lớn trên thế giới. Những bài giảng này được Đại Đức Bhikkhu Bodhi trình bày lần đầu vào năm 1979 tại Washington Buddhist Vihara, Hoa Kỳ. Theo đề nghị của Đại Đức Bhante Henepola Gunaratana, các bài giảng sau đó được thu âm vào năm 1981 để phổ biến rộng rãi đến những người mong muốn tìm hiểu những giáo lý nền tảng của Phật Pháp. Nội dung của series cũng tham khảo từ tác phẩm Fundamentals of Buddhism của học giả Peter Della Santina, kết hợp với kinh điển Phật Pháp nguyên thủy và các tài liệu nghiên cứu uy tín, nhằm trình bày những giáo lý căn bản một cách hệ thống, dễ hiểu và gần gũi với người học. Đại đức Bhikkhu Bodhi Thejan Jeffrey Block, sinh năm 1944 tại Hoa Kỳ. Ngài xuất gia theo truyền thống Theravada tại Sri Lanka, từng đảm nhiệm cương vị Chủ tịch Hội xuất bản Phật học Buddhist Publication Society, đồng thời là dịch giả và tác giả của nhiều công trình nghiên cứu quan trọng về kinh điển Pali. Ngài cũng là người sáng lập tổ chức Buddhist Global Relief, một tổ chức từ thiện quốc tế hỗ trợ các chương trình chống đói nghèo và nâng cao đời sống cho phụ nữ và trẻ em tại nhiều quốc gia. Hy vọng rằng, qua 14 tập của series, người xem sẽ có một cái nhìn rõ ràng và đúng đắn hơn về Đức Phật, về những giáo lý cốt lõi mà Ngài đã truyền dạy, cũng như giá trị thực tiễn của Phật Pháp đối với đời sống con người hôm nay. Tập 1. Vì sao phải học giáo lý trước khi thiền? Có một thực tế khá thú vị. Khi nhắc đến việc tu tập, rất nhiều người lập tức nghĩ đến thiền. Họ tin rằng chỉ cần ngồi yên, nhắm mắt, tập trung vào hơi thở hay giữ tâm tĩnh lặng, thì sớm muộn cũng đạt được an lạc. Thậm chí có người cho rằng thiền chính là cốt lõi của Phật Pháp, còn việc học giáo lý chỉ dành cho những người nghiên cứu kinh điển. Nhưng nếu nhìn lại những lời dạy của Đức Phật, có thể thấy con đường mà Ngài chỉ ra không bắt đầu từ thiền định. Thiền rất quan trọng, nhưng đó không phải là bước đầu tiên. Trước khi thực hành, con người cần hiểu mình đang đi trên con đường nào. Mục đích là gì và điều gì đang khiến mình mãi luận quan trọng khổ đau. Nếu thiếu nền tảng ấy, việc ngồi thiền có thể chỉ dừng lại ở một phương pháp thư giãn, giúp tâm tạm thời bình yên, nhưng chưa đủ để dẫn đến sự chuyển hóa sâu sắc. Điều này cũng giống như một người muốn vượt biển. Con thuyền có thể rất tốt, sức chèo cũng rất khỏe, nhưng nếu không biết phương hướng, càng đi nhanh thì càng dễ lạc xa bỏ. Thiền định chính là sức chèo, còn giáo pháp là tâm bản đồ chỉ đường. Một bên giúp con người tiến lên, bên còn lại giúp biết mình phải đi về đâu. Chỉ khi hai yếu tố ấy kết hợp với nhau, hành trình mới có thể đi đúng hướng. Chính vì vậy, trong những bài giảng đầu tiên dành cho người mới học, các bậc thầy thường không bắt đầu bằng kỹ thuật thiền, mà bắt đầu bằng sự hiểu biết. Hiểu về Đức Phật, hiểu về giáo pháp, hiểu về nguyên nhân của khổ đau và hiểu mục đích cuối cùng của việc tu tập. Đó là nền móng để mọi sự thực hành về sau trở nên vững chắc. Có người từng đặt câu hỏi: nếu chỉ cần sống tốt, làm nhiều việc thiền thì có cần học giáo pháp nữa không? Thoạt nghe, câu hỏi ấy có vẻ hợp lý. Sống lương thiện chắc chắn sẽ mang lại nhiều điều tốt đẹp cho bản thân và người khác. Nhưng theo lời Đức Phật, làm điều thiện mới chỉ là một phần của con đường. Điều quan trọng hơn là phải nhìn thấy bản chất của cuộc sống. Nếu chưa thấy được vì sao con người sinh ra rồi già đi, bệnh tật và mất mát, vì sao niềm vui luôn ngắn ngủi còn khổ đau cứ lặp đi lặp lại, vì sao lòng tham, sân hận và si mê luôn chi phối mọi quyết định, thì dù làm nhiều việc tốt, con người vẫn chưa thể thoát khỏi vòng luân chuyển của khổ đau. Đó là lý do Đức Phật không chỉ dạy cách sống đạo đức. Ngài còn chỉ ra nguyên nhân sâu xa của mọi đau khổ và con đường để chấm dứt chúng. Muốn hiểu được điều ấy, trước hết cần học. Không phải học để tích lũy kiến thức, cũng không phải học để tranh luận đúng sai, mà học để thay đổi cách nhìn về chính mình và thế giới. Trong Phật Pháp, trí tuệ không xuất hiện ngay lập tức. Nó được nuôi dưỡng qua từng giai đoạn,
Giai đoạn đầu tiên là trí tuệ do lắng nghe và học hỏi. Người xưa gọi đó là văn tuệ. Đây là bước con người tiếp nhận lời dạy từ Đức Phật hoặc từ những bậc thầy chân chính. Có thể thông qua kinh điển, bài giảng hay sự chỉ dạy trực tiếp. Mọi sự hiểu biết đều bắt đầu từ đây. Tuy nhiên, chỉ nghe thôi vẫn chưa đủ. Hãy hình dung một người đọc rất nhiều sách về bơi lội. Họ biết mọi kỹ thuật, biết cách hít thở, biết cách nổi trên mặt nước, thậm chí có thể giảng giải rất hay cho người khác. Nhưng nếu chưa từng bước xuống nước, toàn bộ kiến thức ấy vẫn chỉ nằm trên trang giấy. Việc học giáo pháp cũng như vậy. Nghe nhiều không đồng nghĩa với hiểu sâu. Vì thế mới cần đến giai đoạn thứ hai. Đó là tư tuệ trí tuệ hình thành từ sự suy ngẫm và quán chiếu. Sau khi tiếp nhận lời dạy, mọi người cần tự đặt câu hỏi. Điều này có đúng với cuộc sống của mình không? Những điều Đức Phật nói có thể kiểm chứng bằng trải nghiệm thực tế hay không? Khi đối diện với mất mát, bản thân có thực sự thấy được sự vô thường như lời dạy hay vẫn chỉ hiểu trên lý thuyết? Quá trình suy ngẫm ấy khiến giáo pháp dần trở thành sự hiểu biết của chính mình, chứ không còn là lời nói của người khác. Đức Phật chưa bao giờ khuyến khích tin tưởng một cách mù quáng. Ngài luôn khuyên con người quan sát, trải nghiệm và tự mình xác nhận chân lý. Nhưng ngay cả tư tuệ vẫn chưa phải là đích đến. Bởi có những điều chỉ có thể thật sự hiểu khi trực tiếp trải nghiệm bằng chính tâm mình. Đó là tứ tuệ, trí tuệ phát sinh từ sự thực hành. Khi ấy, thiền định mới phát huy đúng vai trò của nó. Thiền không phải để chạy trốn cuộc sống, cũng không nhằm tìm kiếm những cảm giác đặc biệt. Mục đích của thiền là giúp tâm trở nên đủ tĩnh lặng để nhìn mọi sự vật đúng như bản chất của chúng. Khi tâm không còn bị tham lam, sân hận hay si mê che phủ, trí tuệ sẽ dần xuất hiện. Và chính trí tuệ ấy mới là điều đưa con người đến gần sự giải thoát. 3 cấp độ này giống như quá trình học của bất kỳ lĩnh vực nào trong cuộc sống. Trước hết là học kiến thức, sau đó suy nghĩ để hiểu, cuối cùng là thực hành để biến kiến thức thành kinh nghiệm. Đức Phật chỉ đơn giản áp dụng quy luật ấy vào hành trình chuyển hóa tâm thức. Vì thế, nếu ai đó hỏi rằng nên học giáo pháp trước hay nên ngồi thiền trước, thì câu trả lời nằm ngay trong chính con đường mà Đức Phật đã đi và đã chỉ dạy. Hiểu biết mở đường cho thực hành, còn thực hành làm cho sự hiểu biết trở nên sống động. Thiếu một trong hai, con đường sẽ khó đi đến đích. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.